Cái đây là một điểm mình đánh giá rất là cao cho cái thiết kế của em MBM 09 này. Hi, all my friend, welcome to Unbox and Review the Transformer Show today. Hi, xin chào tất cả các bạn. Chào mừng tất cả các bạn đến với show Unbox Review Transformer của mình ngày hôm nay nha. Và hôm nay trước mặt mình đây là em Cha, đến từ biệt đội Autobot của Hasbro, hãng chính hãng của Takara Tomy. Trước khi unbox thì mình cũng sẽ đánh giá chút xíu về cái hộp này. Thì cái này là cái mã MBM 09 nha các bạn. Cái hộp này thì là một cái hộp giấy bình thường thôi. Và cái giấy này nếu mình để lâu ngày thì cái tỷ lệ trầy xước trên cái hộp này nó rất là cao, nên mình thấy cái hộp này nó cũng không có được đẹp lắm. Ở đây thì cũng có một số cái thông tin hình em Cha ở cái dạng box và cái dạng xe. Ở phía sau này thì một số thông tin của hãng và một số cái tính năng trên cái con này ha. Rồi, cơ bản là vậy thôi, hai bên này cũng chỉ có hình bình thường thôi nha. Bây giờ mình sẽ bắt đầu unbox ngay thôi. Let's go. Ta-da. Hàng MBM chính hãng chất lượng cao. Wow. Mình xem. Ở đây là có hai cái tờ giấy nè. Cái này là hướng dẫn các cái bước transform qua cái dạng robot và cái dạng bức làm đôi đó các bạn. Rồi tiếp tục, cái đây là một tờ giấy nữa. Cái này thì là giấy nhám nè. Cái giấy nhám này cũng y chang luôn. Hai tờ giấy này y chang nhau. Một tờ là giấy nhám và một tờ là giấy bóng. Mình cũng không hiểu tại sao cho hai cái tờ như thế này. Rồi, ở đây là hình em Sam cầm cái khối lập phương nè. Các bạn thấy không? Cũng được. Cái này là cái khiên. Cái khiên của em Cha đó các bạn. Được sơn kim loại ha. Nhìn cũng tương đối. Cái này là cái xương sống. Cái xương sống của robot. Rồi khi bức làm đôi đó, cái này mình sẽ chắc là gắn vào cái mình để lộ cái này ra nè. Khá là chân thực. Và cuối cùng là em Cha của mình. Em Cha vẫn đang ở cái dạng xe. Có một chút xíu lỗi sơn ở đây. Cơ bản là vậy thôi. Ở đây nè, nó lộ các chi tiết của boss nè. Rồi, bây giờ bắt đầu mình sẽ đi ngay vào phần review nhé. Vừa rồi thì mình đã unbox xong cái em Cha này thì vẫn đang ở dạng xe nha các bạn. Và cái này là chiếc Porsche Martini 935 Turbo. Thì mình sẽ review chút xíu về cái dạng xe này nhé. Ở cái dạng xe này thì mình thấy nó có 4 cái bánh nè, đều quay được rất là trơn tru và nó chỉ bằng nhựa thôi nha các bạn. Nó cũng không có phải là quá khít đâu. Đây ha. Cái này hàng chính hãng nhưng mà mình lại thấy có một số vị trí bị lỗi sơn đó. Và một số cái góc như chỗ này nè. Có những cái lỗ, cái này mình không biết là cái gì, nhưng mà nó cảm giác nó không có tinh lắm, nó trầy trầy và nó làm sao đó nó không có được đẹp cho lắm á. Phía trước thì cũng có cái đèn này thì bằng cái nhựa mờ thôi. Phía trước cái đầu này thì làm thấy khá là đẹp ha. Có thể là do transform nên là cũng không có phải là quá khít được đâu. Đây các bạn nhìn nè, nó vẫn có những cái chỗ hở nè. Đó, nó bị hở ra, mình bóp nó còn rớt ra nữa nè. Ở đây cũng còn một số cái nhựa thừa nữa. Mình không hiểu tại sao hàng MBM chính hãng mà họ làm nó cũng không có được tinh xảo cho lắm ha. Một số cái vị trí đây nó còn bị trầy nữa. Đó, các bạn nhìn nè, cái này là hoàn toàn là new nha. Mình unbox ra chưa có làm gì hết luôn và nó đã bị như vậy rồi. Hơi tiếc chút xíu, nhưng mà về tổng thể thì nhìn chiếc xe nó cũng khá là đẹp ha. Cái màu bạc nó sơn giả kim loại cũng khá là tốt. Nhìn vào trong cái kính này thì cũng được tương đối. Cơ bản là vậy thôi. Bây giờ mình sẽ transform từ cái dạng xe qua dạng robot nhé. 3 days later. Vừa rồi thì mình đã transform từ dạng xe sang cái dạng robot rồi các bạn. Cái cảm giác transform của mình nó khá là dễ dàng và nó tạo cái sự dễ chịu. Và cái dạng robot thì nó tạo cái cảm tình cho mình hơn cái dạng xe rất là nhiều luôn các bạn ơi. Và cái chi tiết transform thì mình sẽ để một clip khác nhé, các bạn đón xem nha. Trước khi đi vào phần review thì mình cũng có chút xíu sơ về cảm nhận của em ấy. Thì cái dạng robot mình thấy rất là đẹp và nó bám sát phim. Tuy nhiên có một số chỗ thì cái sơn nó bị lỗi do từ dạng xe rồi, nên là nó chưa được đẹp lắm. Và cái tổng thể các bạn xem một vòng nhé. Đây, như thế này ha. Và cái cảm giác cầm nắm mình thấy là cũng khá là chắc chắn nè.
Bây giờ mình sẽ đi ngay vào phần review chi tiết nha. Đầu tiên thì mình nói về phần đầu trước nhé. Cái phần đầu này được sơn cái màu bạc, mình thấy cũng tương đối tốt nè. Và nó có những cái chi tiết rất là nhỏ, những cái mảnh nhỏ này nó đi với nhau cũng khá là tốt. Tuy nhiên mình nhận thấy một cái điều là ở giữa đây nó có một vị trí nối, nó hơi hở ra. Cái này nếu mà họ đúc nguyên miếng luôn thì nó sẽ đẹp hơn vị trí về phía trên ha. Và chính giữa trán nó có một cái logo Autobots ở đây. Và cái mặt này thì mình thấy có một cái mặt nạ. Cái mặt nạ này thì nó là cái phần kính đó các bạn, mình có thể thay được nha. Các bạn thao tác như thế này ha, mình cầm cái phần dưới và phần bên trên mình tách ra đó như thế này, rồi sau đó mình sẽ gập cái miếng kính vào trong, rồi mình đẩy xuống, nó sẽ lộ ra cái phần mặt của Emcha này. Đó, cái phần mặt này thì mình thấy nó có hai cái mắt màu xanh và cái phần nhựa này nó để nguyên luôn, nó không có sơn. Tuy nhiên ở cái phần mặt này thì mình thấy nó hơi xấu một chút xíu, nó giống như là một cái xác khô vậy đó. Nên là mình thấy để cái dạng mà có kính á, thì mình thấy nó sẽ đẹp hơn ha. Rồi về cái biên độ đầu thì cái đầu này có thể xoay được 360 độ này các bạn. Cái này chỉ là cái khớp bình thường thôi và mình xoay thấy cũng khá là nhẹ. Nó có thể ngửa ra sau và gập tới trước, ngửa ra sau và gập tới trước như thế này. Đó, như thế này ha. Và không có lắc qua lắc lại được nha các bạn. Và mình nhận thấy ở cái khu vực cái phần đầu xung quanh cổ này thì có rất là nhiều vị trí họ để nguyên cái nhựa luôn và họ không sơn. Nếu những cái này mà họ sơn một cái màu xám kim loại thì mình thấy nó sẽ đẹp hơn nhiều nha các bạn. Tiếp tục đến cái phần tay này thì cái phần tay này ở vị trí trong nách này nó có nhiều cái khớp mình thấy khá là hay. Chỉ là cái khớp nhựa bình thường thôi. Đầu tiên ở phía trong góc này có một cái khớp mình có thể xoay được 360 độ luôn các bạn. Nó thì như thế này ha. Đây, trong cái góc này nè mình có thể xoay được 360 độ ha. Và tiếp theo nữa là có thể đưa ra trước hoặc đưa ra sau như thế này. Đây mình để nghiêng các bạn xem biên độ nha. Đưa ra trước hoặc đưa ra sau. Đưa ra trước như thế này, tới đây là hết rồi. Và đưa ra sau như thế này. Đó, đưa ra trước, đưa ra sau. Và có một cái khớp mình xoay. Và cái này là vị trí khớp nhựa tiếp nối khớp nhựa nha. Mình thấy nó cũng tương đối chứ không có được chắc lắm. Không biết cái này xài lâu thì nó có bị gì không. Có một cái khớp tiếp theo, đó là cái khớp để dang tay ra hai bên. Các bạn xem biên độ của nó nhé. Có thể đưa lên được như thế này và đưa xuống như thế này, đưa lên như thế này và đưa xuống như thế này. Và vị trí này thì mình thấy cái này là cái khớp đinh tán các bạn ạ. Nó nối giữa cái phần nhựa và một cái loại thép. Cái này không biết lâu ngày nếu mình xài lâu thì cái phần nhựa hay là cái phần thép trong này nó mòn đi, thì không biết là có còn giữ được hay không ha. Và trong này cũng chỉ là bằng nhựa và không có được sơn nha. Mình sẽ có một cái khớp ngay cái vị trí bánh xe, nó có thể xoay được như thế này. Đây, mình phải giữ cái khớp trong lại và mình mới xoay được cái khớp này nha các bạn. Đó, nó như thế này ha, nó xoay nguyên cái trục bánh xe ngay chỗ vị trí cái tay nè. Tại vì cái Emcha này là một cái em rất là vui nhộn, tính cách vui nhộn và nhảy nhót liên tục, nên họ làm cái vị trí tay chỗ này nó sẽ linh hoạt hơn những cái em khác. Và ở đây cũng có một cái chi tiết mà mình có thể thấy được là cái phần giáp chỗ này là một phần của cái cánh cửa xe chỗ đây, cũng khá là đẹp. Nếu mà được sơn tốt hơn nữa thì mình nghĩ chỗ này nó ok hơn. Tiếp tục thì ở cái vị trí khớp và chỗ cùi chỏ thì mình sẽ có đầu tiên là cái khớp đầu tiên là đưa lên thế này, nó gia tăng cái biên độ. Đưa ra sau như thế này và đưa lên trước như thế này, đưa ra sau và đưa lên trước như thế này. Đó. Và cái chỗ này cũng tiếp tục là cái khớp xuất hiện giữa cái phần nhựa và được xoay bằng một cái vít sắt. Cái này mình sợ là lâu ngày không biết nó có còn giữ được hay không. Phía trong này xuất hiện thêm một cái khớp xoay để xoay cái tay này được 360 độ luôn các bạn. Như thế này ha. Nó rất là gọn gàng. Tuy nhiên đối với mình thì cái cơ chế khớp này nó cũng khá là linh hoạt rồi. Nhưng mà một cái điều lăn tăn là mình chỉ sợ là những cái khớp này về lâu về dài nó sẽ không ổn hơn thôi. Rồi tiếp tục đến cái phần bàn tay. Thì bàn tay này là một cái bàn tay 4 ngón có thể bật ra được như thế này. Có những cái khớp nhỏ luôn các bạn. Đó, như thế này nè. Đưa tới đưa lui như thế này. Và ở đây có một cái khớp có thể gập cái tay tới và đưa cái tay ra sau như thế này. Một cái điều mình thấy hơi tiếc cho cái tay này là thứ nhất là nó không có được sơn. Và cái thứ hai là trong phim
thì mình thấy cái này nó xoay được y như là một cái lưỡi cưa, nó như thế này nè. Đó, nhưng mà cái đây không có một cái khớp gì để xoay, thì cái này mình thấy nó hơi tiếc cho cái phần bàn tay này nha. Ở đây nó có xuất hiện một cái chi tiết cái trong veo nó kết hợp với một số cái chi tiết nhựa như thế này, mình nhìn nó cũng khá là hay. Tuy nhiên giá mà nó được sơn những cái chi tiết nhựa này được thì nó sẽ đẹp hơn rất là nhiều luôn. Tiếp tục về cái phần ngực, thì cái phần ngực này mình thấy thiết kế nó bám sát phim nè, và nhìn là biết ngay cái phần đầu xe luôn, kết hợp với một số cái chi tiết ở phía bên dưới. Ở dưới đây mình thấy có cái số là 4021E, nó giống như là cái biển số, thì mình thấy nó in cũng rất là sắc nét. Và có một cái cơ chế là mình có thể xoay được đây, cái khớp eo nó có thể xoay được như thế này nè các bạn, xoay được 360 độ luôn. Tuy nhiên là nó hơi cứng một chút xíu nha, mình xoay cẩn thận, mình lắc nhẹ nhẹ thôi là mình có thể xoay được 360 độ luôn. Đó, nó như thế này ha, và không có gập tới hoặc ngửa ra sau. Đây, nếu mà ngửa ra sau thì nó sẽ thành cái kiểu transform nha, chứ không phải là cái khớp để ngửa nha, mình phải lắp lại ha. Đó, và cũng không có lắc qua lắc lại hai bên được. Hơi tiếc một chút xíu. Tuy nhiên các bạn xem cái chi tiết ở phía sau đây, cái chi tiết phía sau này là một cái chi tiết mình thấy khá là đẹp. Nó nằm ở phía bên trong, và khi mà mình transform ra thì nó mới lộ cái phần này ra, và những chi tiết máy này nó đi với nhau, nó phối hợp với cái màu đỏ đậm đậm nè, mình thấy cũng khá là hay. Và các bạn để ý nhé, em này có một cái thiết kế rất là thông minh mà hãng khác họ chưa có làm. Đây, ở đây nó có một cái nút như thế này, mình cầm, mình bóp thật chặt vào ha, sau đó mình lắc cái này nhẹ ra, đó là mình có thể tách đôi hai cái phần này ra. Đây các bạn xem nha, các bạn còn nhớ trong phim cái cảnh Megatron xé làm đôi em này không? Thì cái này họ thiết kế cũng tách làm đôi hai mảnh được, và để tái hiện cái cảnh trong phim thì họ cho mình thêm một cái phụ kiện như thế này. Cái đây là cái xương sống máy nó lộ ra. Đó, thì các bạn chỉ cần cầm và lắp vào như thế này thôi, rất là đơn giản ha. Đó, thì lúc này mình đã có một cái phần thân trên và lộ một cái phần chi tiết ra như thế này. Cái đây là một điểm mình đánh giá rất là cao cho cái thiết kế của em MBM09 này, cực kỳ tốt luôn các bạn. Cái này là tái hiện phim và rất là thông minh. Xuống cái phần phía bên dưới thì ở đây nó có hai cái phần giáp như thế này nè các bạn thấy không? Đó, nó bập xuống như thế này ha, bấm sát thế này. Thì trước khi mình lấy cái tư thế để mình bâu dáng thì các bạn bật hai cái giáp này lên để gia tăng cái biên độ cho cái phần chân này nha. Rồi, bây giờ cái biên độ phần chân thì đầu tiên là đá sang hai bên, nó sẽ đá cao được như thế này, nó đá ngang như thế này nè, và đưa xuống như thế này. Ở đây chỉ là cái khớp nhựa bình thường thôi các bạn. Mình cầm mình thấy nó cũng hơi lông lỏng trong này một chút xíu nha. Cái này nếu các bạn vọc quá nhiều thì mình nghĩ những cái khớp này nó sẽ không có chịu được đâu. Và chỗ này cũng không có được sơn, chỉ là bình thường thôi, hai khớp và nối bằng một cái vít với nhau. Đó, như thế này, đưa lên như này, đưa xuống như thế này. Và ở đây thì mình có thể có một cái khớp có thể xoay được 360 độ, cái biên độ như thế này nha các bạn. Đó, xoay được 360 độ luôn nha. Nếu các bạn khéo léo thì mình có thể lách ra để khỏi tránh những cái phần va chạm, thì mình có thể xoay được 360 độ luôn nha các bạn. Và tiếp tục ở đây mình xuất hiện một cái khớp như thế này, có thể xoay được 360 độ cho cái phần chân này luôn. Tuy nhiên thì mình thấy cái khớp chỗ này nó lại chắc chắn, nó khá là cứng. Đó, chỗ này thì khá là cứng ha. Và ở đây cũng có cái chi tiết máy được sơn cái màu xám kết hợp một cái màu nhấn màu đỏ phía trước eo nè. Đó, và nó đi xuống một cái tổng thể phía dưới cái phần chân này thì mình thấy rất là đẹp và sát phim luôn. Nó có cái điểm nhấn màu vàng màu đỏ dưới đây khá là ok ha. Và tiếp tục ở cái phần đầu gối, nó cũng xuất hiện hai cái khớp y như là cái phần tay. Đây, đầu tiên là mình gập ra sau như thế này. Đó, tiếp tục mình gập thêm một lần nữa. Các bạn xem biên độ nha. Đó, nó có thể đá lên trước như thế này luôn. Cái chân rất là kỳ. Thường sẽ không có cái chân nào đá lên như thế này đâu. Nhưng mà cái này nó cho mình đá lên được như thế này luôn. Và đưa ra sau như thế này. Ở đây cũng có hai cái khớp. Và tất nhiên là chỗ này cũng chỉ là khớp đinh tán bình thường, khớp nhựa thôi các bạn. Cái này vọc lâu ngày mình nghĩ cũng không có ok lắm đâu. Đó, rồi xuống dưới cái phần chân này thì có hai cái bánh xe nè, các bạn xem nè. Hai bánh xe này đều lăn được bình thường luôn nha các bạn, nó không có vướng cái giáp gì hết chỗ này. Và mình xem thử cái bàn chân này nó có linh hoạt không. Thì ở đây
mình có thể lắc được ra hai bên một chút xíu như thế này ha. Đó, và ở đây có những cái này giống như là những cái ngón chân gì đó, mình có thể xoay qua xoay lại để gia tăng cái độ bám cho cái chân này. Và cái mũi bàn chân này thì có thể gập được vào như thế này và đưa lên như thế này, không có đưa lên được quá nhiều, chỉ có gập được thôi các bạn. Đó, khi mà gập thì cái phần bên hông này nó cũng chạy theo luôn nè. Đó, nó là một khối nha các bạn. Và cũng có thể lắc qua bên này một chút xíu. Đó, lắc qua bên này một chút xíu, lắc qua bên này một chút xíu thôi. Và cái phần chân phụ bên này có thể là đưa ra hai bên. Đó, như thế này. Và đưa vào trong sâu để gia tăng cái độ bám khi mà mình bâu những cái thế khó cho cái em này có thể đứng tốt hơn nha các bạn. Và ở cái bàn chân như thế này thì mình thấy có một số cái chi tiết mình hơi tiếc một chút xíu. Ở đây họ sơn những cái vị trí này mình thấy nó giống như là kẽm hay là nhôm, nhưng ở đây thì họ lại để tiếp tục cái nhựa bình thường, nhựa nguyên khuôn và không có sơn. Và ở phía sau nữa các bạn xem nè, có rất là nhiều những chi tiết họ không có sơn, họ để nguyên cái nhựa như vậy luôn, thì mình thấy nó hơi không có đẹp. Nếu mà họ sơn hết được những chỗ này thì mình thấy cái này nó sẽ đẹp hơn rất là nhiều luôn. Và thực sự là khi ở cái dạng boss này á, mình rất là có cảm tình, nhưng nếu mà cái em này được sơn tốt và khớp làm được tốt hơn chút xíu thì em này cực kỳ ok luôn các bạn. Ngoài cái phụ kiện lúc nãy mình có gắn vào cái em này lúc mà bị đứt làm đôi, đây là cái xương sống máy, thì họ cũng cho mình thêm một cái fit em Sam cầm cái khối lập phương chạy đi. Cái này fit này thì fit tượng trưng thôi các bạn, nó cũng không có sắc nét lắm ha, nó bình thường, thậm chí khuôn mặt mình nhìn còn không có rõ nữa. Cái này thì để tượng trưng chơi cho vui thôi. Rồi ở đây thì mình thấy có một cái khiên, cái khiên như thế này, cái phần trong này họ cũng sơn hết nè, để mình xem nhé. Mình có thể bật được như thế này ha, các bạn xem nè. Đó, ở đây các bạn để ý nó có một cái chỗ trống như thế này ha, và cái tay này chụm lại nè, mình sẽ nhét vào, đưa vào một cái kịch, đó là xong. Thì lúc này là Emcha đã cầm được cái khiên và chiến đấu. Các bạn nhớ trong phim cái cảnh Emcha cầm cái khiên đỡ cái phần súng bắn của Megatron đó, thì đây là cái khiên đó các bạn. Vừa rồi thì mình đã unbox và review xong Emcha MBM09 cho các bạn xem. Cái cảm quan của mình là ở dạng xe thì cái thiết kế xe khá là đẹp, tuy nhiên là có một số cái vị trí mình nói là nó chưa có khít lắm và sơn chưa có được đẹp lắm. Nhưng ở dạng boss thì mình thấy rất là ok, tạo hình đẹp nè, tỷ lệ đẹp, chi tiết khá là tốt. Tuy nhiên có một số cái điểm nó chưa có được ưng ý lắm. Cái thứ nhất là cái phần sơn, cái này chưa có được đẹp lắm các bạn. Mình nghĩ cái này nếu mà đem custom, đem sơn lại thì nó sẽ đẹp hơn. Có rất là nhiều vị trí nó lộ cái nhựa thừa ra. Và có một cái điểm mình hơi băn khoăn chút xíu. Ở thời điểm này cái khớp mình thấy tốt nha, giữ ở các tư thế đều rất là ok, khớp thực sự là tốt. Nhưng những cái khớp này chỉ là khớp bình thường thôi, để lâu để dài và chơi nhiều thì mình không biết nó có còn được như thế này không. Cái đó là một cái điều mình hơi băn khoăn và mình cũng rất là e ngại. Tuy nhiên tổng thể ở cái dạng boss này thì mình thích, và mình thực sự là trong cái thời điểm này mình biết cái sự lựa chọn tốt nhất cho Emcha này có lẽ là em MBM09 này nha các bạn. Bây giờ thì đến phần so sánh scale một chút xíu, thì hôm nay mình có một khách mời, đó là em LS12. Em này là cái em KO của MBM08, KO Oversize luôn các bạn. Đây, tada, tada, đây là em Megatron KO LS12. Thì trên thực tế mình xem một số cái thông tin thì Emcha này cao là 15 feet, là tầm 4,5 m ngoài đời thực, và em Megatron là cao 35 feet, tương đương với 10,6 m ngoài đời thực. Như vậy thì em Megatron này sẽ gấp đôi Emcha này và cao hơn một chút xíu nha các bạn. Nhưng trong phim thì mình xem là cái tỷ lệ em Megatron này nó to hơn cái này một chút xíu. Đó, cầm cái Emcha này lên thì mình thấy Emcha này nó khá là nhỏ. Vì vậy nên hôm nay mình so với cái em LS12 này thì mình thấy hai cái tỷ lệ này nó tương đối tốt và nó bám phim hơn nha các bạn. Vừa rồi thì mình đã tổng kết lại một chút xíu sau khi mình review em này. Thì các bạn thấy sao thì hãy cho mình biết dưới phần comment nhé. Nếu thích thì hãy cho mình một like, một share. Bạn nào chưa subscribe thì hãy subscribe giúp mình và bấm vào cái chuông để đừng bỏ qua những video tiếp theo của mình nhé. Còn bây giờ, một phần quan trọng, đừng bỏ qua phần show in nha, và tiếp tục đón chờ video chia sẻ hướng dẫn transform Emcha này của mình nhé. Let's go!